Thế tôi đang cầm con camera từ đồng bạc mua từ Shopee. Xiaomi các bạn nhé. Xiaomi nhé, mua từ Shopee này. Bây giờ giá cả thẻ nhớ là 539.000 các bạn, một số cũng rất uy tín ở Sài Gòn này. Đây mình sẽ phối hộp cho các bạn xem luôn, mới nhận hàng luôn. Cứ đi trước đi này. Bóc độc hộp luôn các bạn. Mua Shopee thì sẽ không được xem hàng trước các bạn nha. Cho nên tốt nhất các bạn muốn nhận hàng thì các bạn tốt nhất là quay video bóc hộp ra để kiểm tra. Có gì thì mình cũng có cái để đối chứng và thẻ nhớ 32GB này. Sẽ được tặng mua kèm một thẻ nhớ 32GB dành cho dòng camera này các bạn nhé. Giấy xuất xưởng này. Đây là những phiếu xuất xưởng bảo hành cho mình á. Hóa đơn bảo hành các bạn này. Ở đây là nhân vật chính. Rồi, ta sẽ vào cái nhân vật chính đây các bạn. Đây là mã QR này. QR code rồi. Để kết nối điện thoại. Sẽ hướng dẫn. Sẽ hướng dẫn này thì hiện tại sẽ không có tiếng Việt nha các bạn nhé. Hàng này là hàng Huawei, là hàng của nội địa Trung Quốc. Trung Quốc đúng rồi. Không phải bán quốc tế các bạn. Đây trước đóng gói rất cẩn thận nha. Này, nhìn chắc chắn lắm này. Chiếc camera này thì có tính năng kháng nước các bạn nha, rất là mình có thể để ngoài trời được các bạn này. Nó rất là gọn nhẹ các bạn ạ. Đây, rất là gọn luôn. Có tính năng kháng nước. Đây, có một cái đế hút 5 châm nữa các bạn nhé. Đế là đế 5 châm. Củ sạc. Đây là miếng 5 châm này. 5 châm này hít các bạn nhé. Mình có thể dán 3M vào đấy nha. Đây. Không, hít vào đây rồi, cái đây nó sẽ như thế luôn. Rất là tiện các bạn ạ, rất là gọn luôn, mình có thể để và xoay. Bây giờ chúng ta sẽ chết thử ca. Các bạn. Dây cũng rất là dài các bạn nhé. Mình sẽ cắm sạc các bạn nhé. Giờ mình sẽ thực hiện quá trình kết nối các bạn này. Rắc này làm chống nước nha. Rác này thì nó có thể kháng nước các bạn này. Rác rất cẩn thận nha. Rất chắc chắn các bạn ạ. Rất chắc chắn. Chắc lắm. Như thế thì nước sẽ không vào được. Đây là cái điểm lưu ý các bạn. Nó phải nhớ này. Phải nhớ 32GB. Đây mình sẽ khui thẻ nhớ này ra nha. Vẫn đang còn siêu nha. Vẫn đang còn thiết kế mới đẹp. Vẫn đang còn siêu. Dạo này anh mới đi nhận hàng. Đi có hàng Nga đây. Nhỏ đang quay phim máy. Cô gậy thẻ nhớ. Vậy đâu, vậy làm sao được? Không phải đâu. Gậy thẻ nhớ rồi. Lửa. Đây các bạn nha, phải nhớ sẽ để dưới này nhé. Không cái nút tay. Thì nó có tính năng bình kín để chống nước đó, các bạn. Rất chắc chắn. Bằng cao su nó các bạn nha. Rất là chắc chắn. Nút của nó sẽ là nữa này. Ta hiện đút vào các bạn nhé. Đút cho nó khít vào. Đấy, nhận sâu vào, đút khít vào. Dại. Sau ta ấn vào đấy. Sau khi ta đã khít vào thì ta ấn cái nắp che vào. Tiếp theo thì ta sẽ bóc cái một màn siêu ra nha. Rồi ok. Đấy, máy. Bây giờ chúng tôi sẽ tiến hành cho nó hoạt động để cho các bạn xem. Con nào hướng dẫn là tải cái gì về đây. À đây, phần mềm này đúng không? Đây sẽ vô Zalo này. Vô Zalo ta quét mã QR code các bạn nha. Đấy, nó sẽ đưa một cái đường link cho bạn đến. Đây các bạn ạ, mình sẽ quét mã QR code sẽ ra cái mã đường link các bạn này. Đây các bạn nghĩ sẽ tải về nhé. Ứng dụng này. Tắt nhạc. Có tiếng cho nó để Rồi.
bản quyền này. Ý là hắn có một cái mã để quay tờ giấy kìa. Ta chỉ cần vào quét cái mã QR này này. Nó sẽ ra các bạn nhé. Mã QR trên cái nóc thẻ em được này. Nha. Hiện đại nha. Để chờ nó tải về các bạn nhé. Dùng mạng của đã tải ứng dụng và tạo tài khoản Mi Home các bạn nhé, liên kết với tài khoản Facebook của mình á, cho nó nhanh gọn. Đấy. Sau các bạn sẽ vào cái ứng dụng và quét cái mã QR code cũng được các bạn ạ. Thì con sao kết nối cái cam đây này. Bây giờ mình sẽ kết nối nhá, cam này mình sẽ kéo di chuyển đây các bạn ạ. Nhìn cam, nhìn coi là cái đối tượng của cái cam nào các bạn ạ. đây này. Đây đúng rồi, camera đấy, cái biểu tượng của cam các bạn nhé. Còn cái bánh cắm thì đều chưa thấy đèn chớp này. Còn cắm dưới còn có lòng một Cái là nhân viên này, mật khẩu gì đây? Không nhớ. Tàu. Không biết là không nhớ. Mình sẽ nhập mật khẩu vào. Rồi ok. Camera quét, cho camera quét màn. Hình như nguồn điện chưa vào rồi, cắm lại cái nguồn điện. Đây là cục sạc của nó này. Đây mình dùng cục sạc của Xiaomi để mình cắm lại các bạn nhé. Cắm trên đó một sạc. Dây rất là dài các bạn ạ, dây dài lên đến 2 mét các bạn nhé. Rồi vào rồi, ok, đèn sáng rồi các bạn này. Đây, đèn màu vàng lên mới sáng. Đấy, đèn màu vàng sáng thì lúc đó bắt đầu chúng ta thực hiện quá trình kết nối được các bạn nhé. Nó sẽ chớp để ra khoảng cách. Rồi, đèn nhảy. Nó đang phát ra tiếng Trung các bạn ạ. Nó sẽ nhận. Nó đang quét đó các bạn. Rồi đèn xanh ok các bạn nhé. Rồi ok, nó đang quét các bạn này, xong các bạn nhìn màn hình này của điện thoại này. Rất là đơn giản các bạn ạ. Ra đèn xanh. Rồi đang ra đèn xanh, bây giờ nó sẽ thực hiện quá trình cứ để đấy, nó sẽ thực hiện quá trình kết nối với bộ điện tuyến này, có thể các bạn này. Sau khi cái vòng này nó quay hết thì nó sẽ kết nối được, thì cho các bạn xem luôn cam cái độ nét của nó như thế nào các bạn nhé. Các bạn chờ một chút nhé. Rồi ok, đã xong. Ta sẽ chọn là phòng khách đi nhé. Sao không nhớ này. Cái mật khẩu ai khẩu có đúng không? Này nó đang kết nối anh ngắt đi. Lâu quá quên mật khẩu wifi. Nhập đi nó bắt cái thiết bị của mình nè. Cái này với cái đèn báo này thì là cái mic thu đáp phải. Sau khi mình đã kết nối xong thì nó sẽ có cái hình ảnh các bạn này. Cắt cái cam lên, cắt cam lên. Cam các bạn này, đây hình ảnh cũng rất là sắc nét các bạn nhé. Sắc này, phải miếng sắt này. Đây mình sẽ cái này nó có dùng cái miếng hít 5 châm các bạn nhé, sẽ hít có thể dùng lên những tấm sắt hay không sắt. Bây giờ mình sẽ chọn chế độ HD đi. Chọn vào cài đặt, chọn đây mình đang chọn được chế độ. Có đẹp nha, đi rất là đẹp các bạn ạ. Chế độ này chưa phải là chế độ cao nhất các bạn nhé. Vào mình chọn đây con HD là cao và ok. Thì đang reset lại, đẹp nha. Đây các bạn ạ, góc quay cũng rất là rộng, nhìn cũng rất là rõ các bạn nhé. Các bạn muốn xoay về hướng nào thì cái tấm nam châm này nó có thể xoay định hướng theo ý của các bạn nhé.
mạng hơi chậm chút các bạn ạ, các bạn thông cảm. Đây nhìn rất là rõ nét các bạn ạ, rất là đẹp các bạn nhé. Đây các bạn nhìn thấy, đây là mình đã thực hiện xong quá trình kết nối rồi các bạn nhé. Còn ban đêm thì mình chưa thực hiện thì, để lúc khác hôm nào mình sẽ cho bạn xem đầy đủ hơn.